Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng được coi là cặp đôi hoàn hảo trong mắt mọi người, nhưng mâu thuẫn căng thẳng lâu dài giữa mẹ chồng và nàng dâu dẫn đến chia tay. Dường như trái tim cô đã bị rung động, và ngay cả mẹ của Phùng Thiệu Phong cũng đã hơn nữa mong muốn có một gia đình trọn vẹn của. Trước đây, Triệu Lệ Dĩnh luôn là một nữ diễn viên trẻ được yêu thích. Khi danh tiếng và địa vị của bà ngày càng tăng, hình ảnh của bà dần được công nhận. Tuy nhiên, những gì xảy ra sau đó là sự bùng nổ tính khí. Còn trong phim điện ảnh Điếu 20, Triệu Lệ Dĩnh đã vào vai một cô gái câm với ngôn ngữ ký hiệu vô cùng dễ lây lan. Sự xuất hiện của cô trong vài phút đã khiến khán giả xúc động. Sự thể hiện thành công của vai diễn này đã nâng cao thêm địa vị của cô trong ngành công nghiệp điện ảnh và đưa cô trở thành một trong những cô gái câm đáng nhớ nhất sau vai diễn cô gái câm của Hoàng Thịnh Dực trong Kung Fu. Triệu Lệ Dĩnh đã đạt được thành tích đáng nể khi thể hiện thành công nhiều vai diễn, chứng tỏ khả năng diễn xuất phi thường và tính cách độc đáo của cô. Tuy nhiên, sự rối loạn cảm xúc đã khiến bà phải trả giá cho sự thẳng thắn của mình. Cụm từ bạn là em đã hoàn toàn phá hủy hình ảnh của cô trước công chúng và ngay lập tức phá vỡ bộ lọc của khán giả. Đối mặt với nhiều tin đồn và bình luận tiêu cực, Triệu Lệ Dĩnh đã chọn cách phản hồi trực diện thay vì đưa ra lời giải thích tinh tế. Mặc dù phản ứng như vậy có vẻ rất riêng tư nhưng nó cũng làm giảm đáng kể hình ảnh của cô ấy. Lúc này, Phùng Thiệu Phong tỏ ra khá điềm tĩnh và trầm tĩnh. Anh ấy xuất hiện cùng bạn gái và thái độ rất đúng mực, như thể cho thấy sự khác biệt lớn giữa hai người trong thái độ đối với tình cảm. Gần đây, sự so sánh giữa Triệu Lệ Dĩnh và Dương Mịch liên tục xuất hiện trên các tiêu đề báo chí. Diễn xuất của anh trong Gia Nguyên Lộ liên tục bị chỉ trích và danh tiếng của anh đã giảm sút. Trong khi anh được hoan nghênh rộng rãi vì kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và hoạt động kinh doanh có lãi trong giới, ý kiến của người hâm mộ cũng chia rẽ sâu sắc. Những người ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh cho rằng cô là người thẳng thắn, chân thành và luôn giữ vững lập trường của mình. Họ cho rằng việc cô vắng mặt trên thảm đỏ và các buổi trình diễn thời trang không phải là vấn đề lớn và cô đang đi theo sự lựa chọn của mình. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng vì đã chọn con đường danh lợi nên cô phải tuân thủ quy định của ngành, bởi cạnh tranh trong lĩnh vực danh lợi cực kỳ khốc liệt, nếu không cẩn thận có thể bị thay thế. Mặc dù sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh từng rất rực rỡ, nhưng Dương Mịch cũng không hề kém cạnh với nguồn lực và khả năng tích lũy vốn liếng vượt trội. Cả hai đều là những người phụ nữ đã trải qua những đổ vỡ trong hôn nhân và đều là những người làm việc chăm chỉ trong ngành giải trí. Nhiều người không khỏi thắc mắc tại sao họ không thể cùng nhau làm việc để đạt được tiến bộ. Triệu Lệ Dĩnh thực sự đang tránh né điều gì? Trên thực tế, vụ bê bối gần đây của Triệu Lệ Dĩnh với một người đàn ông nào đó đã gây ra rất nhiều tranh cãi, khiến công chúng hoang mang. Đặc biệt là trong bộ phim truyền hình Trái tim của Kiều Yến mà cô hợp tác với Triệu Đức Ân, mối quan hệ của họ thường xuyên bị giới truyền thông phanh phui. Về sự thật giữa họ, Triệu Lệ Dĩnh chưa từng lên tiếng phản hồi trước công chúng. Trước dư luận sôi sục, bà vẫn im lặng để thế giới bên ngoài tự diễn giải. Thậm chí còn có câu nói rằng Triệu Lệ Dĩnh đã thừa nhận mối quan hệ này. Tuy nhiên, mọi chuyện trở nên phức tạp hơn sau khi cô ấy nói fuck you. Là người của công chúng, mọi lời nói và hành động của Triệu Lệ Dĩnh đều bị phóng đại vô hạn, những phát ngôn như vậy thực sự không phù hợp. Điều còn khó hiểu hơn nữa là, nếu tin đồn không đúng sự thật, tại sao họ không kịp thời lên tiếng làm rõ mà lại để mọi chuyện ngày càng mất kiểm soát, thậm chí còn khiến những nghi ngờ bên ngoài tiếp tục dâng cao. Trong thời gian Triệu Lệ Dĩnh im lặng, một số chi tiết về đời tư của Triệu Đức Ân đã bị tiết lộ, gây nên sự chú ý và chỉ trích rộng rãi của công chúng. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ chủ động đứng ra làm rõ sự việc. Điều khiến người hâm mộ và giới truyền thông bối rối hơn nữa là cô không giải thích được lý do thực sự khiến cô vắng mặt trong chuyến lưu diễn và giữ im lặng một cách bí ẩn. Thái độ này khiến hình ảnh và quan hệ công chúng của cô trở nên phức tạp hơn. So sánh thì diễn xuất của Phùng Thiệu Phong có vẻ ổn định hơn nhiều. Gần đây, khi anh đi ăn tối với bạn gái, sự tương tác giữa họ diễn ra rất tự nhiên và thân mật. Người phụ nữ này cũng hòa nhập với bạn bè của Phùng Thiệu Phong và họ rất hợp nhau. Cả hai đều không cố ý che giấu danh tính của mình. Thay vào đó, họ xuất hiện một cách hào phóng và thẳng thắn, không hề có chút giả tạo mà những người nổi tiếng cần phải che giấu trước công chúng. Sự gần gũi và thái độ khiêm tốn của Phùng Thiệu Phong rõ ràng đã giành được sự tôn trọng và công nhận của nhiều người hơn. Điều này khiến mọi người nhớ lại thời điểm Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chính thức công khai mối quan hệ. Nhiều người đã chúc phúc cho cặp đôi và cho rằng họ là cặp đôi mẫu mực trong làng giải. Dĩnh đã khiến cặp đôi biết hay không trước đây trở lại quỹ đạo cuộc sống của nhau hoàn toàn độc lập với tình yêu và những kỷ niệm chung, khiến mối quan hệ của họ ngay lập tức trở nên lạnh nhạt và xa cách. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh không hề chán nản mà ngược lại còn dốc lòng làm việc với thái độ kiên trì hơn, biến mình thành một người phụ nữ chăm chỉ. Với hàng loạt tác phẩm tuyệt vời như Gió thổi nửa mùa hè, bà đã nhận được nhiều lời khen ngợi và tiếp tục củng cố danh tiếng của mình. Có đủ loại bình luận và nghi ngờ, thậm chí có người hâm mộ còn vào trang mạng xã hội của Phùng Thiệu Phong để lại lời nhắn, đi đưa Triệu Giới về đi. Sự việc diễn biến nghiêm trọng hơn dự kiến. Một tháng sau, Phùng Thiệu Phong cuối cùng cũng phá vỡ sự im lặng và có một số hành động, vô tình trở thành đòn phản công của Triệu Lệ Dĩnh trước những nghi ngờ từ bên ngoài. Cuộc tranh cãi tình cảm này có vẻ phức tạp, nhưng thực tế có một số chi tiết khiến người ta phải tự hỏi mối liên kết trong quá khứ sâu sắc đến mức nào. Nói về hành trình cảm xúc của Triệu Lệ Dĩnh, nhiều người vẫn không thể quen được nhịp đập trái tim và sự tiếc nuối mà chân chiến CP mang lại. Mối tình bi thương giữa Cao Triển và Lục Trinh trong bộ phim truyền hình Lục Trinh truyền kỳ đã trở thành tác phẩm kinh điển trong lòng nhiều người. Ngoài vở kịch, mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu khá ngọt ngào, anh thường xuyên đến thăm phim trường. Tuy nhiên,
Mối quan hệ từng được người hâm mộ coi là lý tưởng này đã kết thúc với thuyết thổi phồng của Trần Hiểu. Phải đến lúc này, dường như giấc mơ đã trở lại. Sự hiểu ngầm bên ngoài màn hình cuối cùng đã không mang lại kết quả. Anh ấy toát lên khí chất quý tộc và có con mắt độc đáo trong việc lựa chọn bạn đời. Năm 2012, anh nhờ cô trong mối quan hệ với Nini. Mọi chuyện bắt đầu vào năm 2016, khi cả hai đang quay bộ phim Tây Du Ký, Vương quốc phụ nữ. Phùng Thiệu Phong không có ấn tượng gì với cô, thậm chí còn cảm thấy cô không cùng thời đại với mình. Trong cảnh quay Vô Cứu Đường Tăng, Phùng Thiệu Phong gần như nín thở trước ống kính, như thể cả thế giới đều dừng lại. Trong buổi phỏng vấn, anh đã dành nhiều lời khen ngợi cho Triệu Lệ Dĩnh, lời nói tràn đầy sự tôn trọng và cảm kích. Tháng 9 năm 2017, bộ phim Minh Lan Chuyện chính thức khởi quay. Mối quan hệ giữa hai người trong đoàn làm phim dần trở nên nồng nhiệt. Phùng Thiệu Phong từng công khai tuyên bố rằng cách họ sống bên ngoài vở kịch cũng giống như các nhân vật trong vở kịch. Vào tháng 10 năm 2018, cả hai bất ngờ tuyên bố kết hôn và chào đón cậu con trai Tương Hương vào năm 2019. Tất cả những điều này dường như là sự tiếp nối cho tình yêu ngọt ngào của họ. Hoàn hảo. Có những thời điểm sau khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong yêu vì anh thực sự yêu, chỉ vì anh đã kết hôn. Anh ấy thậm chí còn đề cập trong một cuộc phỏng vấn rằng anh ấy không có nhẫn. Và tuyên bố này khiến thế giới bên ngoài bắt đầu nghi ngờ liệu nền tảng tình cảm giữa họ có vững chắc hay không. Là một người phụ nữ lý trí và có tầm nhìn xa, Triệu Lệ Dĩnh thường đảm nhận những trách nhiệm vượt xa chuẩn mực. Điều này cũng làm dấy lên nhiều đồn đoán từ thế giới bên ngoài. Mặc dù áp lực bên ngoài không trực tiếp, năm 2021, cả hai ra tuyên bố ly hôn và cuộc sống của họ dần xa cách. 4 năm trôi qua trong chớp mắt, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã có những thay đổi to lớn. Với khả năng diễn xuất vững chắc và sự nỗ lực không ngừng, Triệu Lệ Dĩnh gần như năm nào cũng cho ra mắt tác phẩm mới và đạt được những thành tựu đáng chú ý. Cô đã được ngành công nghiệp này công nhận nhiều lần. Ngược lại, sự nghiệp của Phùng Thiệu Phong có vẻ khá buồn tẻ. Cùng lúc đó, xi căng đan tình cảm giữa Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Ân cũng ngày càng căng thẳng. Mặc dù cả hai bên đều không công khai thừa nhận, nhưng các tay săn ảnh đã tiết lộ câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh tuy ngắn gọn nhưng lại rất trực tiếp và rõ ràng, đệt mày. Dường như là một đòn phản công có hành động về đòn phản công đẹp mắt. Phùng Thiệu Phong cũng chia sẻ trên trang mạng xã hội của mình, cuối cùng quyết định có trả lời hay không nằm trong tay Triệu Lệ Dĩnh. Suy cho cùng, mọi quyết định và lập trường của cô ấy đều ảnh hưởng đến hình ảnh của cô ấy trong mắt công chúng. Mỗi người có quan điểm khác nhau về giai đoạn phức tạp của cảm xúc và cơn bão dư luận này. Bạn nghĩ sao?